Nhưng con gà chiến có bầu vẫy là Án Thiên, Án Vân, còn có giá cao cũng chẳng thua con gái bán duyên bán phận. Và khi ra đòn chính xác thì không có gì để cản chân. Nó có kỹ năng chiến đấu được ví y như Thiên Long đang dán trận. Đây là sân chơi để có dân chơi, mọi tỉnh thành đổ về từ miền Tây, từ Vĩnh Long mà đi qua Sóc Trăng. Nghe có gà chiến anh em tao đến đây họp mặt, cả đêm tụi tao kể chuyện về đam mê mà không thể dập mắt. Gà của mày chân xanh và mắt ếch, còn gà của tao bộ lông nó ngủ sắc. Thích thì chơi thì ok, đem con gà mày vô đây. Cách chơi có cách chơi, mày là khách mời từ trong tay. Gà mày té là xong ngay, đừng lớn tiếng ở trong này. Đam mê nhưng có uy lực, mày giống con gà điều đó là không hay. Và tụi tao có mấy ông anh làm chủ chừng gà, mấy trận độ lớn và bảo kê đứng bên tường nhà. Tụi mày có bao nhiêu cả chân trai cũng bình thường à. Và nếu như mày muốn bắt xác thì phải sĩ có người như gà.